danh và lợi, hai thứ khó buông bỏ nhất. Người ta khổ vì bị chúng trói buộc. Ta nghe nói Ngài tìm ta 3 ngày đêm. Một con cú mèo nhặt được con chuột thối, thấy uyên sổ bay qua, nó liền hét lên: biến đi! Nước Sở có con rùa thần phải không? Chết đã 3.000 năm, được thờ trong miếu. Con rùa đó muốn chết để được thờ, hay muốn sống để kéo lê đuôi trong bùn? Người không tham danh, danh không trói được. Thân tâm đều bị buộc, tự do còn ở đâu? Trong đời người có hai thứ rất khó buông. Một là lợi, hai là danh. Nhiều người tưởng rằng tiền bạc mới là thứ dễ làm con người sa ngã. Nhưng đi qua đủ thăng trầm mới thấy, nhìn thấu lợi đã khó, nhìn thấu danh còn khó hơn gấp bội. Có người không tham tiền, nhưng lại không chịu nổi việc bị coi thường. Có người sống thanh đạm cả đời, chỉ mong đến cuối cùng được khắc vài chữ đẹp trên bia mộ. Danh không cầm được, không nắm được, nhưng lại buộc người ta suốt cả một đời. Giữa bổng lộc và danh tiếng, Trang Tử, một con người sống giữa thời loạn chiến quốc, đã nhìn danh như thế nào? Và vì sao ông có thể bình thản quay lưng khi quyền lực lớn đến mức tự tìm tới cửa? Trang Tử là người hiếu học, trí tuệ sâu sắc, nhưng ông không thích nói nhiều. Ông từng nói: trời đất có vẻ đẹp lớn mà không nói ra, bốn mùa có phép sáng suốt mà không bàn tới, vạn vật hình thành mà không cần lên tiếng. Cái nhường của Trang Tử không nằm ở lời khen chê của người đời, mà ở bản chất của sự tồn tại. Với ông, danh không phải là phần thưởng, cũng không phải mục tiêu. Danh chỉ là ánh mắt của người khác nhìn về mình, mà ánh mắt thì đổi thay từng ngày. Con người khổ không phải vì thiếu danh, mà vì bị danh ràng buộc. Chính vì hiểu điều đó, nên khi danh lợi đến gần, Trang Tử không mừng cũng không sợ. Ông chỉ thấy rõ. Trang Tử có một người bạn thân tên là Huệ Thi, một nhà hùng biện nổi tiếng, lúc ấy đang giữ chức tể tướng nước Lương. Một ngày nọ, có người tâu với Huệ Thi rằng Trang Tử đến Lương là để thay ngài làm tể tướng. Nghe xong, Huệ Thi kinh hãi. Ông sai người đi khắp nước tìm Trang Tử suốt 3 ngày 3 đêm, chỉ mong ngăn ông gặp vua Lương. Trang Tử biết chuyện, bèn tự tìm đến Huệ Thi. Ông không trách, không giận, chỉ chậm rãi kể một câu chuyện. Ở phương Nam có loài chim tên là uyên sồ. Nó bay từ Nam Hải đến Bắc Hải. Không phải cây ngô đồng thì không đậu nghỉ, không phải quả tre thì không ăn, không phải nước suối trong thì không uống. Một con cú mèo nhặt được con chuột thúi, ngẩng đầu thấy uyên sồ bay qua, liền hét lên biến đi. Rồi Trang Tử nhìn Huệ Thi, nói khẽ: Huệ tử à, ngài cho người lùng sục tôi như vậy, có phải đang dùng nước lương của mình để hù dọa tôi không? Với Trang Tử, chức tể tướng ấy chỉ như xác chuột thối trong mắt con cú mèo. Sau này, ngay cả nước Sở, một đại quốc, cũng phái đại phu đến mời ông ra làm tể tướng. Khi ấy, Trang Tử đang ngồi câu cá bên sông Hán Thụy. Nghe lời mời, ông không quay đầu, chỉ hỏi: Tôi nghe nước Sở có con rùa thần chết đã 3.000 năm, được thờ trong miếu. Theo các vị, con rùa ấy muốn chết để được thờ, hay muốn sống để lê đuôi trong bùn? Hai vị đại phu đáp: Dĩ nhiên là muốn sống. Trang Tử im lặng,
và tiếp tục câu cá. Trang Tử không chê danh, cũng không ghét quyền lực. Ông chỉ hiểu một điều rất rõ: cuộc đời chỉ bị trói bởi những gì ta tham. Người không tham danh, danh không trói được. Người không tham lợi, lợi không giam được. Trong mỗi chúng ta đều có một ngọn lửa vô danh, không nói ra được, không ai hiểu, chỉ âm ỉ cháy trong lòng. Nhiều khi chúng ta tưởng mình khổ vì người khác, nhưng thật ra là vì chưa nhìn thấu danh và lợi. Người đời tất bật ngược xuôi cũng chỉ vì một chữ được. Được công nhận, được ghi nhớ, được gọi tên. Nhưng Trang Tử chọn cách khác. Ông chọn được sống bình thường, tự tại, không treo mình trên ánh mắt thiên hạ. Tôi từng nghe các bô lão dạy rằng danh dĩ trói tâm, lợi dĩ trói thân. Nghĩ cho cùng, thân tâm đều bị buộc, thì tự do còn ở đâu? Ngẫm kỹ mới thấy vậy.